Để móc mẫu móc khóa quả pháo đáng yêu này thì mình sử dụng hai loại len. Một loại len có kích thước cỡ sợi là 2mm và một loại len có kích thước cỡ sợi là 1.5mm với các màu như trên màn hình. Và kim để sử dụng mình móc cho quả pháo là mình sẽ sử dụng kim có kích thước là 2.5mm. Còn kim để mình móc các chi tiết thì mình sẽ sử dụng kim có kích thước là 2.0mm. Rồi chúng ta chuẩn bị một ít bông gòn và một cái kim đánh dấu. Và chúng ta sẽ bắt tay vào móc mẫu pháo này nha. Để móc quả pháo thì mình sẽ sử dụng len có kích thước cỡ sợi là 2mm và mình sử dụng kim có kích thước là 2.5. Trước hết chúng ta sẽ tạo vòng tròn ma thuật. Và khi có được vòng tròn ma thuật rồi mình sẽ móc vào vòng tròn ma thuật là 8 mũi đơn. 1 2 3 4 5 6 7 và 8. Lúc này mình sẽ rút cái sợi dây này để thu nhỏ vòng tròn ma thuật lại. Và mình sẽ móc một mũi dời vào cái đầu mũi đơn đầu tiên để mình kết hàng. Mình kết thúc hàng móc thứ nhất. Ở hàng móc thứ hai, ở chân lên bính này mình sẽ móc vào đây là 2 mũi đơn chung chân, hay mình còn gọi nó là mũi tăng. Như thế này. Có được 2 mũi đơn chung chân mình sẽ đánh dấu vào mũi đơn đầu tiên. Ở các chân móc tiếp theo mình sẽ móc mỗi chân là một mũi tăng như vậy cho đến hết hàng. Thì khi kết thúc hàng móc thứ hai mình sẽ có là 16 chân mũi. Ở hàng móc thứ ba chúng ta sẽ móc theo cụm như sau. Chân móc đầu tiên mình sẽ móc một mũi đơn. Rồi chân móc thứ hai mình sẽ móc một mũi tăng. Từ đây chúng ta sẽ lặp lại cái cụm móc vừa rồi cho đến hết hàng. Thì khi kết thúc hàng móc thứ ba này chúng ta sẽ có là 24 chân mũi. Hàng móc thứ tư chúng ta sẽ móc như sau. Mình sẽ móc ở cái dây phía sau này là các dây như thế này. Đó. Ở chân móc đầu tiên chúng ta sẽ móc một mũi đơn. Chân móc tiếp theo mình cũng móc một mũi đơn. Và ở mỗi chân móc mình sẽ móc một mũi đơn cho đến hết hàng thứ tư này. Đó, thì chúng ta sẽ có được là 24 chân mũi. Từ hàng móc thứ 5 đến hàng móc thứ 13 mình sẽ móc mỗi chân móc là một mũi đơn. Và mình sẽ móc như vậy cho đến hết hàng. Từ hàng 5 đến hàng thứ 13 là 9 hàng móc. Chúng ta sẽ móc như vậy ha. Và sau khi các bạn móc đến hàng thứ 13 chúng ta sẽ gặp lại nhau. Rồi sau khi mình móc xong hàng thứ 13 mình sẽ bắt đầu móc hàng thứ 14. Ở hàng thứ 14 này mình sẽ móc ở cái dây phía sau và đồng thời là mình sẽ móc các mũi giảm. Thì chân móc đầu tiên mình sẽ móc một mũi đơn. Và chân móc thứ hai mình sẽ móc mũi giảm. Mũi giảm khi mình móc chân sau mình sẽ móc như thế này, mình đưa kim qua một chân, mình kéo lên lên, kéo len lên như thế này và đưa kim qua chân tiếp theo, kéo len lên. Sau đó là mình sẽ kéo len qua một lượt hết thì mình đã thực hiện xong mũi giảm.
Rồi từ đây mình sẽ lặp lại cái cụm vừa rồi mình móc, là chân đầu tiên mình sẽ móc mũi đơn. Rồi tiếp theo mình sẽ móc mũi giảm. Và chúng ta sẽ lặp lại cái cụm móc như vậy cho đến hết hàng, để giảm xuống còn 16 chân mũi. Sau khi mình móc xong hàng móc thứ 14 này, mình sẽ dồn một ít gòn vào. Ở hàng móc thứ 15 cũng là hàng móc cuối cùng, mình sẽ móc 8 mũi giảm. Ở đây mình sẽ móc mũi giảm tàng hình, là mình sẽ đưa kim qua chân móc đầu tiên. Sau đó mình đưa kim qua chân móc thứ hai và mình kéo len qua để thực hiện mũi đơn như bình thường. Đó là mình đã thực hiện xong mũi giảm. Chúng ta tiếp tục sẽ thực hiện hết các mũi giảm ha. Sau khi mình kết hàng xong, mình sẽ kéo một đoạn len ra để mà mình cắt len. Rồi mình sẽ giấu luôn len thừa. Đây mình sẽ đưa kim qua một nhánh phía bên ngoài. Rồi mỗi chân mình sẽ đưa kim như thế này. Khi này mình sẽ rút mạnh. Rồi mình sẽ đưa kim qua lại ở các mũi móc để mà nó chắc hơn. Rồi mình sẽ cắt vỏ đoạn len này. Nếu bạn cảm thấy những gì mình chia sẻ trong video này thực sự hữu ích với bạn thì hãy nhấn nút thanh bên dưới nha. Sự ủng hộ của bạn dù rất nhỏ thôi nhưng lại là động lực rất lớn để mình có thể tiếp tục duy trì kênh và dành nhiều thời gian tâm huyết để mà mang đến cho bạn nhiều hướng dẫn dễ thương và chất lượng hơn nữa. Cảm ơn bạn vì đã ở đây, đã xem đến video đến cuối và đồng hành cùng mình trên hành trình móc len này. Thật lòng biết ơn các bạn rất nhiều. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau móc cái đoạn dây vàng để mà trang trí ở phía trên và phía dưới của quả pháo. Mình sẽ chừa một cái đoạn len như thế này. Mình tạo nút thắt và mình sẽ móc lên là 30 mũi bính. Ở đây mình sẽ móc 2 đoạn dây như vậy và mình sẽ tiến hành khâu nó vào. Chúng ta sẽ đưa nó vòng qua như thế này. Và để cố định nó thì mình sẽ dùng keo để dán lại. Khi mình để keo vào thì mình sẽ điều chỉnh cái sợi dây cho nó đưa cái mặt sợi bính ra.
Rồi đến đây mình sẽ xỏ kim vào và mình sẽ khâu cái phần đầu này nè qua đây. Mình đưa nó ngược về phía của cái đoạn dây này. Rồi mình sẽ cột nó lại. Sau khi cột xong thì mình có thể cắt nó và giấu nó vào bên trong. Dùng cái đầu mũi kéo mình đẩy nó vào bên trong. Rồi mình sẽ tiếp tục làm ở cái đoạn phía dưới này. Chúng ta sẽ cùng nhau móc cái túi tiền này để mình treo vào. Mình sẽ sử dụng len có kích thước là 1.5mm và kim là 2.0mm để móc cái túi tiền này. Cùng với cái sợi dây màu vàng này vẫn là cái len 1.5mm nha. Chúng ta sẽ tạo vòng tròn ma thuật. Sau khi có được vòng tròn ma thuật rồi mình sẽ móc lên 2 mũi bính và mình sẽ móc vào vòng tròn ma thuật này là 12 mũi kép. Chúng ta sẽ vừa móc và vừa đếm 1 2 3 4 và chúng ta sẽ móc cho đến khi có đủ 12 mũi kép nha. Sau khi móc xong 12 mũi kép rồi mình sẽ rút cái sợi dây này để thu nhỏ vòng tròn ma thuật lại. Và mình sẽ móc mũi dời vào cái đầu kép đầu tiên nè. Chúng ta móc mũi dời vào đây để mà mình kết hàng. Như vậy là chúng ta đã móc xong hàng móc thứ nhất. Để bắt đầu hàng móc thứ hai, mình sẽ móc lên 2 mũi bính và ở chân lên bính này mình sẽ móc vào đây là 1 mũi nửa kép. Mình sẽ đánh dấu lại cái đầu của mũi nửa kép này. Rồi qua chân tiếp theo mình sẽ móc là 2 mũi nửa kép chung chân. Và sau đây là ở 3 chân liên tiếp mình sẽ móc là mỗi chân là 2 mũi kép. Đây, cái cụm thứ nhất. Rồi mình sẽ tiếp tục móc thêm 2 cụm nữa. Và tiếp tục 2 chân tiếp theo mình sẽ móc mỗi chân là 2 mũi nửa kép chung chân. Rồi chúng ta tiếp tục móc 3 chân móc tiếp theo thì mỗi chân chúng ta sẽ móc là 2 mũi kép chung chân. Rồi qua chân móc tiếp theo mình sẽ móc vào đây là 1 mũi, mình sẽ móc vào 2 mũi nửa kép chung chân. Rồi chúng ta còn lại chân móc cuối cùng này mình sẽ móc vào đây là mũi nửa kép. Mình sẽ gỡ kim đánh dấu và chúng ta sẽ kết hàng. Rồi mình kéo ra một đoạn len và mình sẽ cắt len.
Như vậy là mình đã hoàn thành xong hàng móc thứ hai, và mình sẽ kéo cái đoạn len thừa này xuống phía dưới. Từ cái chỗ kết hàng này mình sẽ đếm ngược về đây là 1, 2, mình sẽ đánh dấu lại chân thứ hai này. Và cũng từ cái chỗ kết hàng này mình đếm tới 1, 2 chân và mình đánh dấu là chân móc thứ hai. Chân móc thứ hai ở đây. Ở chỗ cái kim đánh dấu màu cam này nè, mình sẽ nối len vào và mình móc cái miệng túi. Mình sẽ gỡ cái kim đánh dấu ra và mình đưa kim móc vào. Rồi mình sẽ lấy len lên. Mình sẽ móc lên là 2 mũi bính. Rồi cùng cái chân này mình sẽ móc vào đây là 2 mũi kép chung chân ha. 1, 2. Sau đó mình sẽ móc 3 mũi bính. Rồi qua chân tiếp theo này mình móc 1 mũi dời. Rồi mình móc lên 3 bính. Sau đó thì ở cái chân này mình móc 2 mũi kép chung chân. Rồi qua chân tiếp theo mình sẽ móc 2 mũi kép chung chân. Móc lên 3 mũi bính. Rồi qua chân tiếp theo mình sẽ móc 1 mũi dời. Là cái chân này của kim đánh dấu, thì mình gỡ kim đánh dấu ra. Móc 1 mũi dời. Móc lên 3 mũi bính. Và móc vào chân này là 2 mũi kép chung chân. Móc lên 2 mũi bính và quay trở ngược xuống, mình sẽ móc 1 mũi dời và mình sẽ cắt len. Chúng ta sẽ kéo dài một tí như thế này và cắt len. Mình sẽ lấy kim khâu len để mà mình giấu luôn mấy cái đoạn len thừa này đi. Này, chúng ta sẽ giấu len vào trong các mũi móc như thế này. Để cái móc cái đoạn dây cột này mình sẽ tạo một cái dây bính có chiều dài là 40 mũi bính. Thì trước hết mình sẽ tạo cái nút thắt như thế này. Rồi có được nút thắt rồi mình sẽ móc lên 40 mũi bính. Rồi chúng ta sẽ cột cái dây này. Rồi mình cột vào đây. Mình sẽ điều chỉnh nó một tí. Rồi để cố định cái phần dây này thì mình sẽ dán một ít keo.
Lúc này mình sẽ cắt bớt cái đoạn này lại. Bây giờ mình sẽ làm cái phần tim của quả pháo. Thì mình sẽ dùng len màu vàng và len màu đỏ này. Mình sẽ lấy chập đôi nó lại như thế này. Rồi mình cắt nó ra. Mình để vào cái đoạn kẽm, mình bẻ kẽm xuống. Mình lên màu trắng này, mình sẽ quấn nó lại. Trước khi mình quấn nhiều vòng thì mình sẽ chấm một ít keo vào đây để cố định nó lại. Rồi chúng ta sẽ quấn ha. Mình sẽ quấn dài xuống. Rồi đến cái đoạn này mình thấy vừa rồi thì mình sẽ chấm một ít keo và mình cắt len đi. Rồi mọi người đừng đi đâu nhé, chúng ta sẽ còn cái công đoạn là trang trí nó nữa là xong rồi. Rồi mình dùng một cái lược như thế này, mình sẽ chải nó ra. Mình chải nó để cho nó tưa ra. Rồi khi mình thấy nó được rồi thì mình thấy cũng tạm tạm. Đây mình sẽ tách nó ra thêm. Khi mình thấy nó được có vẻ là đã rối ra, bung ra rồi đó, mình sẽ cắt bớt nó. Sau khi mà mình đã dán mác và mình thêm một cái miệng nhỏ nhỏ rồi thì mình sẽ gắn cái nồi nổ này vào. Mọi người sẽ đâm nó xuống như thế này. Thì mọi người muốn chắc chắn mọi người có thể chấm một ít keo nến vào để giữ cho nó cố định lại. Đối với cái phần đồng xu này thì mình đã có hướng dẫn trong cái video trước. Mọi người xem lại cái video mà móc keo điện thoại hình cá nha. Như vậy là chúng ta đã cùng nhau làm xong mẫu móc hóa hình quả pháo chuẩn bị cho dịp Tết năm nay. Cảm ơn các bạn đã xem hết video và cùng mình móc len ngày hôm nay. Chúc các bạn móc len vui vẻ và có những sản phẩm xinh xắn dễ thương. Cảm ơn các bạn một lần nữa và hẹn gặp lại các bạn trong những video sắp tới. Chào tạm biệt.